lại kênh Dr. Châu and Friends. Tôi là Dr. Châu và chủ đề ngày hôm nay mà Châu muốn chia sẻ với các bạn đó là về phương pháp và bí quyết để thành công. Mà cụ thể đó là phương pháp học như thế nào để nhớ nhanh và nhớ lâu. Khởi nguồn của cái buổi chia sẻ ngày hôm nay nó bắt đầu từ một cái post mà Facebook nó đã nhắc nhở lại cho Châu, một cái bảng thành tích mà Châu đã post trên Facebook cách đây vài năm. Thì đó là cái bảng thành tích của mình hồi học cấp 3, lớp 12. Toán thì 9,4, lý 9,6. Điểm tổng kết cuối năm đó các bạn, Sinh 9,3, Anh văn thì 10 phẩy. Và có nhiều bạn comment hỏi là lúc đó là mình học như thế nào để mà mình có thể nhớ tốt đến như vậy, để mà có thể làm bài được thành tích, được điểm cao như vậy. Khi mà mình đăng những cái status, mình chia sẻ những cái niềm vui của mình khi mà mình đạt cái thành tích cao hồi cấp 3, hoặc là khi mà mình đỗ thủ khoa tú tài, khi mà mình đỗ 5 trường đại học quốc lập, đại học quốc gia tại Nhật Bản, hay là khi mà mình đỗ thủ khoa đại học tại Nhật Bản. Thì những lúc đó các bạn cũng hỏi rất là nhiều và hầu như là mình cũng chia sẻ qua inbox mà thôi. Cho nên hôm nay khi mà vô tình cái post Facebook đó nó nhắc lại và các bạn hỏi là cái phương pháp học của mình như thế nào, thì thật ra Châu cũng phải mất hơn nửa tiếng mình ngồi mình suy ngẫm lại xem là thật ra cái bí quyết của mình là cái gì. Rõ ràng là khi mình đạt được những cái thành tích đó, có những cái thành tích nhất định như vậy, thì chứng tỏ là cái bí quyết học tập của mình nó cũng gọi là có vấn đề, đúng không các bạn? Và nó giống như một cái gì đó nó thấm sâu vào trong con người của mình rồi. Cho nên là nếu mà hỏi bí quyết đó là cái gì thì mình cũng phải mất thời gian mình suy nghĩ, mình ngồi mình ngẫm lại xem là nó thật sự nó là cái gì. Châu đã đúc kết ra 4 bí quyết mà Châu tin rằng 4 bí quyết này chính là cái mấu chốt, là cái gì đó đã thấm sâu trong con người mình mà đã ngấm ngầm giúp mình tạo nên những thành công từ trước đến giờ. Và Châu chuẩn bị chia sẻ nó với các bạn. Các bạn nhớ theo dõi đến cuối video nhé, đặc biệt là phương pháp thứ 4 rất quan trọng. Phương pháp đầu tiên của Châu đó là học từ bao quát. Phương pháp này nghe tưởng như là đơn giản, nhưng mà không phải ai cũng đang thực hiện nó. Học từ bao quát có nghĩa là sao hả các bạn? Tức là khi mình chuẩn bị học một cái điều gì đó, hay là chuẩn bị đọc một cái điều gì đó, mình sẽ xem tổng quát trước, xem là nó viết về cái gì, nó là cái gì. Ví dụ như Châu sẽ đọc một cái bài hướng dẫn về cách trị mụn chẳng hạn. Châu sẽ không vô và đọc ngay từ đầu đến đuôi. Châu sẽ xem cái dàn ý của nó trước. Cách trị mụn đầu tiên, mụn là gì? Tiếp đến, mụn này phát sinh như thế nào? Vì sao nó phát sinh? Tiếp đến, các cách giải quyết của mụn này là cái gì? Tức là mình phải nắm bao quát. Ví dụ khi Châu học bài đó, Châu sẽ nắm bao quát cái dàn ý của nó trước, sau đó mới đi sâu vào chi tiết. Và khi đọc một quyển sách thì mình cũng sẽ đọc cái mục lục, cái tóm tắt của nó trước khi đọc vào những cái ý chi tiết. Cái điều đó giúp cho mình nắm được cái cấu trúc toàn bộ, để mình không có bị thiếu sót một cái chuyên mục nào quan trọng hết ở đó. Một cái ví dụ về cái cách học bao quát để giúp cho Châu thành công đó là cái lúc mà Châu phát biểu cái luận văn tiến sĩ đó các bạn. Thì cái lúc mà học tiến sĩ nó đã cực khổ rồi, nhưng mà cái thời gian, cái giai đoạn mà mình phát biểu cái luận văn nó còn kinh khủng hơn nữa các bạn. Nó kinh khủng ở chỗ nào? Nó kinh khủng ở cái thứ nhất đó là, ví dụ như là các bạn phát biểu cái luận văn Châu không biết ở Việt Nam thì phát biểu luận văn tiến sĩ nó như thế nào, bởi vì Châu bảo vệ tiến sĩ ở Nhật. Thì ở Nhật á, nếu mà các bạn phát biểu cái luận văn tốt nghiệp đại học á, cái luận văn đó thường chỉ khoảng 10 đến maximum là 20 phút mà thôi. Thì trong cái trường hợp đó, mình một người du học sinh, người nước ngoài, tiếng Nhật không phải là tiếng bản xứ của mình, thì đối với các bạn, nếu mà các bạn phải trình bày một cái luận văn trong vòng 15 đến 20 phút, các bạn sẽ làm cái điều gì? Các bạn sẽ học thuộc nó sẵn, đúng không ạ? Dĩ nhiên vừa học vừa hiểu, nhưng mà nói chung là mình sẽ phải học thuộc nó để các bạn đứng lên trước đám đông, các bạn có thể trình bày trôi chảy và các bạn có thể giữ được cái thời gian đúng như quy định.
Đó là về luận văn của bậc đại học thôi. Thạc sĩ thì đòi hỏi cái thời gian phát biểu nó dài hơn, nhưng mà tiến sĩ nó kinh khủng ở chỗ là các bạn phải phát biểu cái luận văn đó trong vòng ít nhất 1 tiếng. Ít nhất 1 tiếng các bạn. Và các bạn sẽ phải nói bằng tiếng Nhật, chỉ có một mình bạn nói từ đầu đến đuôi bằng tiếng Nhật và trong vòng 1 tiếng. Và cái luận văn tiến sĩ lúc đó của Châu nhớ là nó là 1 tiếng 20 phút. Và với cái thời lượng là 1 tiếng 20 phút, các bạn có muốn nói chuyện một cách trôi chảy bằng tiếng Nhật đi chăng nữa thì các bạn cũng không thể nào mà ở nhà mà cầm cái gọi là cái dàn ý của nó, hay là cầm cái bài viết sẵn của để mà học thuộc lòng, để mà lúc đó đứng nói ra như cái máy được. Không thể nào làm chuyện đó được. Muri. Do đó cái cách học lúc đó của Châu đó là Châu áp dụng cái cách học từ bao quát. Châu kể các bạn nghe, nó còn có một cái chuyện rất là nan giải, rất là kinh khủng khi mà Châu trước cái ngày mà Châu tốt nghiệp và làm cái buổi bảo vệ luận văn tiến sĩ ở Nhật. Đó là ngay buổi tối trước hôm đó, ngay đúng trước cái hôm mà mình phát biểu, thì là giáo sư của Châu thay đổi hoàn toàn cái cấu trúc cái bài phát biểu. Cái điều đó nó kinh khủng lắm các bạn. Nó kinh khủng ở cái chỗ là ok, mình biết trước là cái ngày đó mình sẽ phát biểu rồi, cho nên là dĩ nhiên là trước đó khoảng 1 tuần hay là 2 tuần gì đó là mình đã chuẩn bị, mình học nó từ từ, đúng không các bạn? Để mình có thể làm được tốt chứ. Mình phải học nó từ từ, mình nhớ ý từ từ. Vậy mà mình nhớ ý đó, mình nhớ cái bố cục của nó. Vậy mà ngay trước cái đêm hôm đó, ông thầy Châu ông đổi hoàn toàn cái bài phát biểu luôn. Tức là cái ý nằm ở tuốt dưới, thầy đem lên phía trên. Ý A đổi thành ý B, ý C đổi thành ý D, thêm ý E, thêm ý F vô. Tức là nó khác, gần như nó khác hết 50% cái bài Châu đã chuẩn bị. Mà các bạn tưởng tượng coi, cái ngày hôm đó, cái buổi tối hôm đó là mình khi mình phát biểu là mình phải show cho khán giả xem cái PowerPoint mà mình đã chuẩn bị, cái file PowerPoint. Thì khi mà thầy thay đổi như vậy thì mình phải ngồi mình chỉnh sửa lại cái từng chút một trong cái file PowerPoint đó. Rồi mình phải học cách nói lại cho trôi chảy, rồi học nhớ nữa, để làm sao không phải chỉ nói được mà mình phải nhớ cái điều mình đang nói nữa. Thì lúc đó thực sự là rất là kinh hoàng. Cái đêm đó rất là đêm kinh hoàng đối với Châu. Ngày hôm sau là mình sẽ phát biểu lúc 11 giờ. Nhưng mà tối hôm đó là mình ở lại ở phòng lab, phòng nghiên cứu ấy, cho đến gần 2 giờ tối để ngồi chỉnh sửa cùng với thầy như thế nào để cho nó ra một cái bài phát biểu mà nó trôi chảy. Mà cái sự chỉnh sửa đó là chỉ mới trên cái file PowerPoint thôi, chứ còn cái lời nói của mình này nọ như thế nào thì mình hoàn toàn chưa có chuẩn bị gì hết. Và tối hôm đó là nó trễ đến mức mà mình không thể, 2 giờ đêm không thể tự đi xe về nhà nữa, mà thầy phải chở về nhà. Sáng hôm sau bắt xe điện đến trường. Thì cái thời gian để cho mình, bây giờ mình chuẩn bị xong cái PowerPoint rồi thì mình phải tìm cách để mà nhớ nó, để mà một chút nữa, chỉ có vài tiếng đồng hồ nữa thôi là mình sẽ phải nói nó một cách thật là trôi chảy trước đám đông, trước toàn trường như vậy. Thì sáng hôm sau, tức là khi mình về nhà lúc 2 giờ đêm là mình đã mệt lả đi luôn rồi, mình không có học được thêm vào cái tối hôm đó nữa hết. Sáng hôm sau thì mình dậy lúc 8 giờ sáng, bởi vì lo quá ngủ không được các bạn à. Dậy lúc 8 giờ sáng và bắt đầu 11 giờ thì là phát biểu, cho nên là mình phải có mặt ở đó lúc khoảng 10 giờ. Tức là mình có thể nói là chỉ còn khoảng 2 tiếng thôi để mà ăn sáng rồi chuẩn bị rồi đủ thứ này nọ, và phải học được cái bài phát biểu 1 tiếng đó, cái bài nói chuyện 1 tiếng, hơn 1 tiếng 20 phút đó, phải học thuộc nó trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Thì lúc đó cái cách mà Châu áp dụng đó là Châu đã học từ bao quát. Tức là Châu không có cầm cái bài chuẩn bị của mình để mà Châu học tuần luôn từ đầu đến đuôi, mà Châu sẽ học theo ý, chỉ học những ý chính thôi các bạn. Tức là ứng đối với mỗi cái slide ở trên cái PowerPoint chẳng hạn, thì nó sẽ trình bày về một cái vấn đề nào đó. Lúc đó thì mình không có học từng câu từng chữ tiếng Nhật nữa, mà mình chỉ học ok, cái slide này nó nói về cái gì, cái slide kế tiếp nó nói về cái gì. Lúc đó mình sẽ học cái ý bao quát. Chẳng hạn như tôi đã làm cái phương pháp A. Cái phương pháp A sau khi làm một thời gian thì nó xảy ra cái vấn đề này,
và nó thất bại, cho nên là tôi bắt buộc phải chuyển qua cái phương pháp B. Khi mà tôi làm cái phương pháp B thì cái phương pháp B này nó đã đạt được cái thành tựu này. Chính vì vậy mà tôi thấy là cái phương hướng này có thể phát triển được, và tôi đã phát triển qua cái hướng C. Từ đó tôi đẩy mạnh qua cái hướng E, vì cái hướng E này nó có cái tiềm năng nên tôi mới phát triển tới cái hướng F. Đó là cái cách mà Châu học. Chứ Châu không có ngồi tụng lên cách A chúng tôi đã làm thí nghiệm thế này, không có học cụ thể từng chữ được các bạn, không có thời gian. Và Châu chỉ học cái bao quát đó thôi. Thì cái buổi bảo vệ tiến sĩ đó thành công ngoài mong đợi, là bởi vì nó được đánh giá rất là cao bởi hội đồng bảo vệ tiến sĩ của trường, cũng như là nó thành công ngoài mong đợi đối với Châu là bởi vì Châu cảm thấy mình vượt qua được một cái bức tường lửa rất là kinh khủng, một cái sự chuẩn bị thực sự là gấp rút. Nhưng mà nhờ có cái phương pháp học bao quát đó cho nên ngày hôm đó Châu đã phát biểu rất trôi chảy, mà không có ai biết được rằng là Châu phải chuẩn bị nó rất là kinh khủng, rất là gọi là dập dùi luôn. Cho đến tối ngày hôm đó, cả các em cô hai tức là đàn em ở trong phòng lab cũng không hề biết điều đó, chỉ có Châu với thầy giáo biết. Và tối hôm qua Châu đã làm việc cực khổ đến cỡ nào để có thể phát biểu hoàn thành cái bài luận văn đó. Và Châu cảm thấy rất biết ơn cái phương pháp học từ bao quát đó, bởi vì nhờ nó mà ngày hôm sau Châu phát biểu rất trôi chảy. Không ai nghĩ rằng mình chưa chuẩn bị trước hết.